đâu? Không nên quay được. Quay ông về cắt rồi óp rồi. Không quay lên, không lên. Quay thôi, quay nó mới lép. iPhone X này. Đâu em có X này. Quay là nét nhất. Chị Nguyễn ơi, nhìn anh Huỳnh chơi chưa? Mày tào lao. Đây là nước nào bắn này? Canada. Canada đầu tiên rồi. Nó vẫn là Canada đấy. Mỗi là một nhập thôi em. Lượt bên kia kìa, đây 3 lượt cơ mà. 3 ấy kìa, 3 lơi mà. Chứ đâu phải một lơi đâu. Mỗi thằng bắn một góc à? Mỗi thằng bắn một góc mà. Từ bến giờ vẫn 2 góc rồi. Mới có một góc. Nhưng mà 2 lần bắn này này. Thì nó vẫn còn Con là nào còn bắn một góc đấy thôi chứ. Đây này, ở đây vẫn bắn này, tí anh nhìn xem. Ở bên bờ này đây á? Đây là 2 cái xà lan đây này. Xà lan thế. Vừa sáng này nó mới bắn xong. Đừng nhìn vào đây và nhìn ra ngoài kìa, cái này chỉ để quay thôi. Ngoài mới đẹp. Đâu cũng thế. Nó bé. Những cái thằng đi xe buýt kia nó mới sướng nhỉ. Nó nhìn trực tiếp kìa nhỉ. Nhưng mà nó chỉ được một tí thôi. Nó đi chậm lại. Nhưng mà sao mình cũng biết qua gần đấy nhỉ? Đâu có gì cũng gieo. Rên. Kìa Canada kìa, thấy chưa? Đúng cái hình Canada kìa. Này đấy, nước Canada cờ kìa. Thấy chưa? Bây giờ đang Canada bắn. Tí về chụp sau, chụp trên video sau. Luôn đấy. Cái khoảnh khắc nào nó nét thì chụp. Cái nào anh đẹp chụp. Thế. Cây dừa đấy. Đấy, cây dừa đấy. Vẫn như năm ngoái. Không thấy nó bắn cái tháp rùa. Em thấy vẫn như năm ngoái. Đi chỗ này nó bắn à? Đây. Ok mà gần đấy có nhà gần cầu. Ở Việt Nam nó bắn mới đẹp. Việt Nam bắn đẹp hơn này nhỉ? Toàn các nước Việt Nam mình bắn vẫn Canada không ơi? Canada cờ cái đấy em vừa mới bảo xong, đây em đang quay cả cờ này. 9 nước nó bắn mà. Việt Nam là 9 nước. Không, bên này 9 nước bắn mà. Bên này có 3 thôi. Có mấy nước thì để hết thời gian nó rơi gì đó. Đây có 3 nước thôi. 9 nước có bắn ở đây treo lên bản 9 nước bắn. 9 nước bắn hết đây mà. Đâu lúc đấy bảo bắn đến 8 giờ bao nhiêu? Phụt hết đêm mà, anh khích trả tiền mà, phụt hết đêm. 9 nước mỗi thằng nó bắn cho nửa tiếng đi. Này thì 10-15 phút là hết rồi. Vừa lấy thằng nói gần 20 phút mà, 20 phút. 20 phút. Quay cả lá cờ Canada cho nó biết nè. Quay này ai biết. Đúng rồi, Canada kìa. Nó bắt làm kìa. Hết rồi. Được, một đêm phát nữa này. Đấy. Dồn dập lên thì mới hết được. Đúng rồi, nó phải dồn dập cho nó đánh hết được. Lần đầu tiên à? Hơn 8 giờ mới hết à? Sang đây 20 mấy năm mà giờ mới đi lần đầu tiên. Đấy mới đẹp. Cây là hoa đấy. Đây gọi là dừa. Đấy. Tạch. Sợ thật.
kia nó cho đỗ để mà xem nhỉ. Tắc cái giao thông. Đấy. Như sấm. Như này mà nhạc DJ nhỉ. Mà nhạc như này thì không nên được. Đấy, lên rồi đấy. Không lỗ. Có máy nào vào máy nào quay được. Nghe tiếng trong ngoại. Không nhìn thấy gì cái gì đây. Đi đấy biết rồi. Ăn hạt mít nhiều lỗ to thế. Hết rồi. Bắt đầu nó cao dần. Nó không lỗ ngay nhỉ. Nó tẽ hết ra nó mới lỗ. Nó lỏ nó mới tẽ ra đây. Nó lỗ xong nó mới lỗ. Tẽ xong mới lỗ. Cái này ông nghe cái tiếng của nó thôi. Đấy, phát này chụp ảnh mới đẹp này. Đấy. Cái này ở ngay gần cơ, sướng ô, cái chỗ cái cầu ấy xem. Anh cứ ra hẳn đấy, anh nằm ở dưới sông ấy, nó rơi nhìn ngước lên nó mới đẹp. Nhìn đẹp lắm, nhìn nó tỏa hết cả người. Đấy tầm này xem nó đẹp. Xa, cái này nó xa. Xa gì? Anh chưa tưởng tượng xem gần thế nào. Đây là cái bọn nó ngồi trên đường kia ấy. Ngày xưa xem ở Ít Trang xem gần đây. Gần đấy thích ý. Wow, mà đẹp thì nó không khen, mà không đẹp nó cố lên. Đấy, vào đấy. Đấy, tròn đấy, đấy. Hòa khúc ấy. Và Canada lượt trận lỗ cuối cùng. Cho chồng cái tay cho bạn, nước bạn. Mày tính hết. Còn hết là Hết pin cho anh ơi. to Trung Quốc cơ, không đỉnh đó. Đây có 10%, 15% nữa hết. Quốc là quê hương của Pháo. Ôi giời ơi. Nhiều màu nhiều. Đấy. Đấy, còn tổng kết đấy. Còn không lên sáng được. Từ bấy giờ. Đấy. Pháo hoa ở đây như cháy cả kho ra. Đèn ở dưới. Về nhà không úp được 9 phút nên. Lên không úp được 9 phút không úp được. Đã quá không úp lên đâu. Về cắt thôi. Gửi hình lên cũng được. Cái dừa đấy. Dừa làm dễ nhất. Video đâu? Quên Về nhà mở ra đâu hết. bác làm may quá nhá, không là không quay được mấy cảnh này đâu. Cầm. Không như vậy. Cầm mới cẩm đấy. Đấy. Bạn ai lon bia đấy nhá. 3 lon anh ạ. 3 lon à? Ba lon. Dừa đấy. Ban nhãn rồi.
thừa gì nữa.